안녕하세요. Hành trình đến với Hàn Quốc của mình là một hành trình khá là đặc biệt, đến từ những cái quyết định khá là bất ngờ chứ không phải là mình khởi tâm lên ngay từ đầu là mình đi du học. Cho nên video này mình sẽ kể về những cơ duyên đã đưa đẩy mình tới với Hàn Quốc như thế nào nha. Mình sẽ chia hành trình của mình ra thành 5 phần. Thứ nhất là giai đoạn mà mình không có quan tâm tới Hàn Quốc. Thứ hai là giai đoạn mà mình quan tâm đến học bổng trao đổi văn hóa Hàn Quốc. Thứ ba là trải nghiệm thực tế với Hàn Quốc. Thứ tư là khoảng thời gian mà mình quay về với hiện thực ở Việt Nam và bất ngờ mình quyết định đi du học. Thứ năm là quá trình chuẩn bị và nộp các học bổng. Đến với phần 1 là giai đoạn mình không có quan tâm đến Hàn Quốc. Ngày xưa thì các bạn xung quanh mình cũng mê K-pop lắm. Người lớn thì mê phim Hàn sướt mướt nữa nè. Tính cách mình thì kiểu hơi ít sôi động hơn, cho nên là lúc đó mình cũng không có bị thu hút quá nhiều bởi K-pop. Coi thì cũng thấy nhạc hay, ca sĩ đẹp, nhưng mà để gọi là mê thì không có tới mức mê. Phim Hàn thì tình cảm sâu lắng hơn, cho nên là mình cũng có thích hơn. Đổi lại là mình có niềm đam mê xê dịch nha. Thích chạy xe máy, rong ruổi, đi bụi, đi phượt này nọ. Rồi trải nghiệm vùng đất mới, văn hóa mới, con người mới, phong cảnh thời tiết mới. Đất nước đầu tiên mà mình xuất cảnh đi là Lào, với những cái kỷ niệm rất là đẹp. Sau đó thì mình xách ba lô đi Thái nè, đi Cam, Myanmar, Brunei, Malaysia, cũng rất là thích luôn. Mấy nước Đông Nam Á này thì miễn visa cho người Việt Nam, cho nên là dễ đi á. Còn đi Hàn Quốc thì tốn nhiều tiền, rồi còn xét visa nữa, cho nên là khá là khó đi. Cứ thấy xa xôi rồi đắt đỏ, cho nên là tâm trí mình mặc định là bỏ qua Hàn Quốc luôn. Với lại lúc đó các nước có dấu ấn Phật giáo nguyên thủy đậm đà như là Lào, Thái, Cam nè. Mấy nước này có người dân nhìn chung cũng khá là hiền hòa, nên là cũng rất là thu hút mình so với các đô thị lớn ở các nước phát triển. Hồi đó còn nhỏ thì mình chỉ hình dung được vậy thôi, nên là trong tâm trí mình hoàn toàn không có ý định đi Hàn Quốc luôn. Mình chỉ có ý định là sau này già rồi đi qua Lào tu tập nè, rồi đi vô chùa ở thử nè. Thậm chí Mỹ cũng là đất nước rất là nhiều người muốn đi, nhưng mà mình thì lại không có bị hấp dẫn, tại vì mình thấy văn hóa truyền thống Mỹ không có nét riêng đậm đà rồi đặc sắc như Lào, Thái, Cam, rồi Ấn Độ hay là Trung Quốc nữa. Cho nên là Mỹ hay Hàn thì giai đoạn này mình không có quan tâm lắm, cho tới khi mình biết tới học bổng trao đổi văn hóa trong vòng 5 tháng tại Hàn Quốc, tên là CPI, là mình chuyển sang giai đoạn thứ hai nè. Mình muốn đi Hàn Quốc 5 tháng với học bổng toàn phần đó để học hỏi thêm ở một đất nước phát triển và được đi du lịch nữa. Vốn là đã thích đi lang thang rồi, mà nếu để tự xin visa du lịch ở tuổi trẻ trẻ chưa có gì trong tay thì khó mà xin được lắm. Trừ khi mà mình được học bổng rồi mình được cấp visa luôn, thì mình biết được tới học bổng giao lưu âm nhạc với Hàn Quốc đang được triển khai ở nhạc viện. Thế là ở giai đoạn này mình cũng chỉ quan tâm đến Hàn Quốc vì biết tới sự tồn tại của một cái học bổng đang ở rất là gần mình. Học bổng này mang tới cho mình hy vọng là mình có thể trải nghiệm một đất nước phát triển mà vốn dĩ là mình khó có thể tự đi được tới đó lắm. Chứ bản thân mình thì cũng chưa nảy sinh hứng thú với văn hóa Hàn Quốc luôn, chỉ dừng ở mức là tò mò một chút với cái mới thôi. Thì cái mới nào nó cũng sẽ có chút lôi cuốn mà. Hàn Quốc phát triển hơn các nước Đông Nam Á mà mình từng đi, cho nên là nếu đến được một đất nước phát triển thì mình cũng sẽ học hỏi được tại sao người ta phát triển, rồi phong cách đất nước phát triển nó sẽ là như thế nào. Rồi mình tiếp thu được những điều này là mình cũng sẽ phát triển được bản thân lên rất là nhiều. Từ hồi đó là mình đã luôn có suy nghĩ là phải phát triển bản thân, nên thấy cơ hội là đầu mình nhảy số liền á. Mình có cơ may nào để mình được học bổng này không ta? Mình biết học bổng này là lúc mình đang học ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh. Vì học bổng chuyên về văn hóa nghệ thuật cho nên là không giỏi ngoại ngữ lắm cũng không có sao. Chính vì học bổng này không có quá đặt nặng việc giỏi ngoại ngữ, cho nên là mình mới thấy nó rất là gần mình á. Mình cũng đâu có giỏi ngoại ngữ đâu. Đó, thì giai đoạn thứ hai là giai đoạn mình quan tâm tới cơ hội được trải nghiệm miễn phí ở một đất nước phát triển, và đất nước đó là Hàn Quốc. Nghĩ lại thì mình quan tâm tới cơ hội chứ không phải là Hàn Quốc. Nếu mà học bổng này đi một nước phát triển khác thì mình cũng vẫn muốn đi y như vậy thôi. Chứ còn vì nó là Hàn Quốc nên mình đặc biệt muốn đi thì không phải nha. Sang đến giai đoạn thứ ba là giai đoạn khi mà mình may mắn đậu học bổng và chính thức được trải nghiệm cuộc sống ở Hàn Quốc. Thì Hàn Quốc thực tế khác với mình tưởng tượng rất là nhiều luôn. Mình thì thích thôi chứ không có quá mê phim Hàn và K-pop. Mà ở Hàn Quốc thì quá nổi tiếng hai cái này rồi, cho nên là mình không nghĩ là Hàn Quốc có cái gì khác đặc sắc ngoài phim và K-pop. Nhưng không, ngoài hai cái này thì Hàn Quốc còn rất là nhiều những điều hay ho thú vị cho một đứa không mê K-pop như mình. Đó chính là điều làm mình ngạc nhiên khi mà mình chính thức đặt chân tới Hàn Quốc và trải nghiệm thực tế, sờ vào hiện vật. Người Việt Nam thường tự hào là Việt Nam có đường bờ biển dài và rất là đẹp, đúng không?
mình là một đứa thích núi hơn nha. Cho nên khi đi Hàn Quốc thì núi ở Hàn Quốc rất là nhiều và rất là đẹp luôn. Con đường leo núi ở Hàn Quốc cũng khác với Việt Nam rất là nhiều. Cảm giác leo núi rất là khác nha. Hàn Quốc thì phát triển truyền thông về phim ảnh âm nhạc nhiều, còn cảnh quan thiên nhiên thì mình không có thấy truyền thông nhiều, hoặc là có mà bị phim và nhạc lấn át á. Đến khi mình tới Hàn Quốc thì mình thấy thiên nhiên Hàn Quốc cũng rất là đẹp mà. Rồi thành phố, nhà cửa, cảnh quan nhân tạo cũng đẹp nữa. Văn hóa thì cũng có đặc trưng riêng luôn. Nghệ thuật thì cũng rất là hay ho và tinh tế luôn. Trời ơi, lúc đó là như là ở quê mới lên phố vậy đó. Thấy cái gì cũng hay, cũng mới, cũng đẹp. Nghĩ lại khoảng thời gian qua á, mình không quan tâm tới Hàn Quốc thì cũng khá là ổn đó nha. Nói chung là đắm chìm với Hàn Quốc cái thời gian đó luôn. Đi tham quan, khám phá quá trời quá đất luôn. Thêm nữa là trong chương trình này thì mình được tiếp đón giống như là một vị khách quý vậy đó. Cho nên là ấn tượng đầu tiên quá tốt luôn. Mặc dù biết là ở xã hội của một cái quốc gia nào thì cũng có những cái mặt tốt và những cái mặt chưa hoàn thiện. Nhưng mà tiếp cận được mặt tốt trước vẫn mang lại cho mình cái cảm tình lớn hơn á. Mặc dù là lúc đó mình cũng mê Hàn Quốc lắm á, nhưng lúc mình tham gia trao đổi văn hóa mấy tháng này mình cũng không có ý định là sau này sẽ đi du học Hàn Quốc thêm nữa. Tại vì mình nghĩ là du học thì cực lắm. Vừa đi làm thêm kiếm tiền để xài, rồi vừa phải đóng học phí đắt đỏ, rồi phải học hành đàng hoàng thì rất là cực. Trong khi ở Việt Nam lúc đó thì mình đã đi dạy và biểu diễn rất là tốt. Thì du học chi cho cực vậy? Lúc đó chỉ nghĩ là đi lần này thôi là đủ sướng rồi, xong rồi về phát triển tiếp ở Việt Nam cho ổn định, rồi không có đi nữa. Đó, mình mang cái tâm lý đó về Việt Nam, cho nên trước khi về là mình khám phá cho cố vô, rồi mua đồ mua đạc cho cố vô, rồi mình mới về á. Rồi, đi về là tiếp tới giai đoạn thứ tư nè, là giai đoạn vất vả ở Việt Nam của mình. Lúc về Việt Nam thì mình cũng bình thường thôi, thì cũng chuyển nhà trọ rồi học bù để chuẩn bị tốt nghiệp đại học ở nhạc viện. Giai đoạn chuẩn bị tốt nghiệp là khoảng thời gian rất là kinh hoàng với mình luôn. Lúc đó ở Sài Gòn mình có xích mích với nhà kế bên vì lối đi chung. Nhà mình cuối hẻm, còn nhà đó kế bên, cho nên là họ muốn chiếm luôn phần cuối hẻm đó và ép chủ nhà bán lại nhà cho họ. Nên là họ hay kiếm chuyện, chửi bới, rồi đập cửa, rồi còn dàn cảnh đánh mình nữa. Mình thì cũng lì lắm, cũng chống trả nên là cũng không có bị sao. Nhưng mà họ sống ở đó nhiều đời rồi, còn mình mới tới mà, cho nên là mình liên hệ phường xã thì cũng xử lý rất là chậm á. Ở trong trường hợp như vậy thì sức khỏe tinh thần của mình cũng kém đi rất là nhiều, trong khi mình phải tốt nghiệp nữa. Thế là mình không có thời gian chuyển nhà, mình chỉ ôm đàn với lại vài bộ đồ đi lên nhà người quen ở tạm khoảng nửa tháng để tập trung tốt nghiệp cho xong thôi. Nhưng mà ở nhà người quen cũng chưa bình yên luôn, khác thế hệ cho nên là mình cũng bị soi mói á. Ví dụ như là mình không có nhờ nhưng mà họ tự nấu ăn cho mình vẫn rất là cảm ơn, nhưng mà mình quá áp lực, mình quá stress, cho nên là mình đâu có ăn được. Mình chỉ lựa được vài cọng rau rồi ráng ăn một ít trước khi mình phải đi lên trường. Mình không có kịp bỏ đồ ăn thừa luôn, thì mình để trong phòng để khi về thì mình dọn. Thế là khi mình lên trường, họ vô phòng thì họ thấy mình lựa đồ ăn xong rồi mình bỏ lại đồ ăn thừa không có dọn, thì mình bị giận nè, bị trách á. Đó, nhiều việc lặt vặt kiểu như vậy. Chuẩn bị tốt nghiệp đại học là cả một cái chương trình biểu diễn mà, cần chuẩn bị rất là nhiều luôn. Mà nhà mình thì bị như vậy rồi, mình phải qua đây lánh nạn nữa. Tâm trạng đâu có ổn định đâu mà ăn uống gì đâu. Đó, tình thế lúc đó là hàng xóm thì rất là côn đồ, nhưng mà đợi xử lý thì rất là lâu. Rồi đi ở nhờ nhà người quen thì khác biệt trong văn hóa sinh hoạt, cho nên là họ không có thông cảm cho mình. Tốt nghiệp xong rồi thì tâm trạng còn lại của mình cũng khá là buồn và thất vọng với cái hoàn cảnh xung quanh như vậy. Trong lúc thất vọng như vậy thì mình nhớ về những cái ngày tươi đẹp lúc mà mình đi giao lưu văn hóa. Trời ơi, sung sướng. Mình ở Hàn Quốc đi giao lưu ăn nhậu nhiều á, nhưng mà chưa bao giờ có ai ép mình uống rượu. Không uống là giận, là không có nha. Rồi nhớ lại lúc ở Hàn Quốc á, thì mọi người hay hỏi là lần đầu trải nghiệm Hàn Quốc thì mình thấy như thế nào, điều gì ở Hàn Quốc làm cho mình ấn tượng nhất. Thì mình luôn có câu trả lời đầu tiên, đó là sự an toàn. Hàn Quốc có nhiều CCTV và có vấn đề gì thì thường được xử lý nhanh chóng, cho nên mình thấy những người sống đơn độc như mình á, ở Hàn Quốc thì khá là an toàn. Thế là mình có một quyết định táo bạo là tạm đổi môi trường sống bằng cách đi du học thạc sĩ thôi. Rồi mình bắt đầu dọn hết đồ đạc về quê. Mình không đi du học ngay được, cho nên là mình về quê để thư giãn hơn nè, ở cạnh gia đình một thời gian nè, với lại là sẽ tự học và tự chuẩn bị hồ sơ ở quê. Ở cạnh gia đình cái khoảng thời gian này thì lúc đó giống như là linh tính mách bảo á, thì
mình nghĩ là mình sẽ bôn ba ở nơi khác một thời gian dài nữa. Cho nên cái thời gian này mình được ở cạnh gia đình cũng là một cái thời gian quý báu cho cái quãng đời của mình. Rồi, tới đây là phần cuối. Phần 5 là quá trình mình chuẩn bị để đến được với du học Hàn Quốc. Lúc đó mình tự đánh giá hồ sơ mình là khá là đặc biệt. Cũng có cơ may á, tại vì với chuyên ngành của mình, cộng với những hoạt động trong nghề của mình, rồi học bổng giao lưu văn hóa CPI của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Hàn Quốc nữa, thì hồ sơ của mình cũng tạm gọi là mạnh. Cho nên mình cũng muốn nộp tiếp một học bổng nào đó. Mình chỉ bị vướng ở mỗi vấn đề ngoại ngữ thôi. Tại vì mình không có ý định đi du học, cho nên là mình cũng chưa chuẩn bị gì luôn. Nhất là ngoại ngữ thì không có giỏi, nên kế hoạch là học cho giỏi ngoại ngữ rồi mới nộp học bổng. Nếu trượt hết các học bổng trong 1 năm tới thì mình sẽ đi du học tự túc. Lúc đó là có hỏi ba mẹ và anh chị em xã hội xem có đủ nguồn tiền ban đầu để cho mình đi du học tự túc hay không. Tính mình là lo xa, cho nên là cùng một lúc mình chuẩn bị cho nhiều phương án luôn. Vừa nộp học bổng Hàn Quốc nè, vừa tìm học bổng nước khác nè, vừa hỏi han tiền bạc, để không được thì mình chuẩn bị tự đi du học luôn. Mình tốt nghiệp xong là tháng 12, dọn đồ về ổn định ở quê thì tới tháng 1 rồi. Tháng 1 mới bắt đầu lên mạng kiếm học bổng luôn á. Kiếm ra học bổng chính phủ GKS thì lúc đó nó mở vào tháng 2 hàng năm cho bậc thạc sĩ. Vậy là mình chỉ còn có khoảng hơn 1 tháng để mình chuẩn bị hồ sơ thôi. Thấy vậy thì mình bỏ qua việc tự học ngoại ngữ luôn. Mình chăm chú tập trung làm hồ sơ và nộp học bổng chính phủ GKS vô trường Đại học Quốc gia Seoul. Là trường hàng đầu Hàn Quốc đó, đứng đầu bộ ba Sky luôn đó. Tiếng thì chưa giỏi, chuẩn bị thì có 1 tháng à, mà nộp trường xịn nhất. Là bị tự tin thái quá đó, thế là mình rớt thôi. Thực ra thì mình biết là mình chưa giỏi tiếng và chưa chuẩn bị đủ, cho nên năm nay kiểu là xác định nộp nháp thôi. Trúng số thì đậu luôn, không thì năm sau mới là chính thức nộp thiệt, chiến đấu thiệt. Ngay sau khi rớt cái bẹt đó thì mình cào cấu cõi mạng tiếp, tìm ra được một cái học bổng AMA Plus, cũng là học bổng chính phủ mà bên Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Thế là sẵn hồ sơ vừa chuẩn bị cho GKS thì mình chỉnh sửa lại một chút và mình nộp lại cho học bổng AMA Plus, là vừa xít sao hạn chót nhận hồ sơ luôn á. Mình còn nhớ hạn nộp là 31 tháng 3. Lúc gửi hồ sơ mà mình thót tim, tại vì mình sợ đơn vị vận chuyển á, mà lỡ vận chuyển chậm hơn giao hạn với mình 2 ngày thôi là hồ sơ của mình bị trễ luôn á. Sau này thì mới biết có nhiều bạn chuẩn bị cho học bổng trong vài năm lần, còn mình có vỏn vẹn 2 tháng mấy 3 tháng à, cho 2 học bổng. Vậy mà mình đậu thủ khoa đầu vào bậc thạc sĩ của học bổng AMA Plus luôn. Mình cũng bất ngờ luôn mà. Chuẩn bị gấp nè, rồi xem như là nộp lấy kinh nghiệm thôi. May quá thì hy vọng đậu vớt vát thôi. Cuối cùng là thủ khoa luôn. Thì chắc là do hợp tiêu chí học bổng á. Mình nộp học bổng xong thì mình đi một khóa huấn luyện yoga ở trong một tu viện trong 1 tháng không ra ngoài. Và mình đã nhận được kết quả đậu học bổng toàn phần lúc mà mình ở trong tu viện và trong khóa huấn luyện viên yoga đó luôn. Lúc trường gọi cho mình đó là mình đang đi thiền, đâu có bắt máy được đâu. Sau đó là mình thấy cuộc gọi nhỡ từ nước ngoài thì mình mới lên tra kết quả và liên lạc lại với trường. Thực sự là hạnh phúc vỡ òa lúc mà mình ở trong tu viện luôn. Và mình đã bắt đầu dọn đồ, chia tay chia chân để bắt đầu hành trình du học với học bổng chính phủ của mình. Sau hành trình này thì mình rút ra là cho dù xác suất thành công rất là thấp thì mình cứ cố gắng hết sức trước đi đã, biết đâu bất ngờ. Còn không cố gắng, không chịu bắt đầu, cứ chần chờ đợi thời cơ tốt á, thì biết chừng nào cái thời cơ nó mới là tốt. Cho nên là cứ xông pha mới kiếm được bất ngờ nha. Thêm một cái nữa là nhiều khi nghịch cảnh á, lại làm cho mình có những cái hướng đi mới, mở ra những cái con đường mới. Mình đâu có ý định đi du học đâu, mà gặp nghịch cảnh cái mình quyết định đi luôn, xong hốt luôn học bổng chính phủ luôn. Nên nghịch cảnh cũng có cái giá trị của nghịch cảnh nha. Và bây giờ mình đã ở Hàn Quốc chán chê luôn rồi nè.